muối chua ngọt này nhé. Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ chia sẻ các bạn món gà ủ muối hoa tiêu nhé. Đầu tiên mình sẽ pha cái phần nước ướp của cái con gà này nhé. Ở đây mình sử dụng 1/2 thìa muối, 1/2 thìa cà phê tiêu, 5g ớt băm, 10g hành tím băm, 10g sả băm, 1 thìa canh nước mắm và 2 thìa canh nước cốt nghệ nhé. Bây giờ mình trộn đều các nguyên liệu này lại với nhau nhé. Ở đây mình sử dụng một con gà ta đã làm sạch nhé. Bây giờ mình sẽ tiến hành tẩm ướp với con gà này. Mình bôi đều hết khắp người con gà và ướp trong vòng 1 tiếng nhé. Sau khi gà đã ngấm gia vị thì bắt đầu mình tiến hành nêm ủ với muối nhé. Mình sẽ cho vào nồi là 1 cân muối hột. Mình dàn đều ra. Sau đấy mình sẽ cho thêm sả, rau răm, lá chanh. Mình đặt con gà xếp ngay ngắn vào nồi. Sau đấy mình cho thêm 20g hành tím, 10g gừng thái lát. Bây giờ mình sẽ tiến hành bọc một lớp giấy bạc để nó giữ được nhiệt nhé. Mình tiến hành đậy lắp lại và bật nhỏ lửa và ủ trong vòng từ 20 đến 30 phút. Khi nào mà các bạn nghe thấy cái tiếng muối nó nổ ở bên trong ấy, tức là gà nó đã chín. Thành phẩm của con gà ủ muối này thì nó giữ được cái độ ngọt của thịt, nó không bị ra nước như khi mình luộc, và nó được hòa quyện cái mùi thơm của sả, rau răm, lá chanh và các cái gia vị gia giảm nữa. Hy vọng qua sự chia sẻ của mình thì các bạn có thể làm thành công cái món này nhé. Chúc các bạn thành công.